Xin kính chào quý vị đã trở lại với chương trình DecorTivi. Và trong phần 2 của chương trình thì như hồi nãy Đăng Tâm đã có giới thiệu là chúng tôi sẽ chia sẻ với quý vị về một người rất là dễ thương và cũng rất là tốt bụng. Anh tên là Nhân Nguyễn, anh hiện đang sống ở Mississippi và anh học về ngành kiến trúc và hội họa, kính thưa quý vị. Anh Nhân Nguyễn có một tấm lòng rất là nhân hậu và Trang đã có cơ hội được nói chuyện với anh, và anh cũng rất là dễ thương, giúp đỡ Trang hết lòng trong cái show lần này. Anh đã tham gia rất là nhiều cái hoạt động nghệ thuật về kiến trúc cũng giống như về nghệ thuật tranh vẽ, thưa quý vị. Tuy nhiên thì anh rất là mắc cỡ, không có muốn đứng trước camera cho nên, nhưng mà anh có những cái art piece rất là đẹp thì chúng tôi cũng xin giới thiệu với quý vị. Thì những cái art pieces này á, là nói về cái trận động đất ở Haiti, phải không Trang? Năm vừa qua thì Đăng Tâm cũng muốn nhắc lại với quý vị, thì chắc quý vị cũng không có quên là tháng 1 năm 2010 đó thì Haiti có một cái trận động đất trên 7 độ Richter đó, thì đã làm cho hơn 300.000 người chết. Và khi mà chúng ta nhìn những cái cảnh đó thì không có ai mà không có rớt nước mắt. Thì anh Nhân Nguyễn đã cảm nhận được những cái nỗi đau này và vẽ lên những cái bức tranh, 12 bức tranh. 12 bức tranh tính chính tay anh vẽ, và thưa quý vị, và cũng mất hết cũng gần cả năm trời để mà anh thực hiện xong cái collection đó. Và trên màn hình thì quý vị sẽ thấy lần lượt 12 bức tranh mà chúng tôi chia sẻ với quý vị. Cũng muốn nói thêm về cái lý do cũng giống như cái động lực mà đưa anh tới cái ý nghĩ là làm 12 bức tranh này. Thì Tâm ơi, Tâm có thể nói cho quý vị khán giả về những cái tên, khi mà nghe những cái tên của những bức tranh này thì quý vị cũng thấy là rất là cảm động, thưa quý vị. Đăng Tâm nổi da gà luôn nè. Đây Đăng Tâm sẽ xin giới thiệu với quý vị tên của từng bức tranh. Bức tranh thứ nhất là Forget Her Not, thì chúng tôi tạm dịch là đừng quên em. Bức tranh thứ hai là Portrait of a Survivor, tức là chân dung những người sống sót. Bức tranh thứ ba tên là Collapse, tức là sụp đổ. Bức tranh thứ tư là Ghost of Haiti, là bóng ma của Haiti. Mà Trang ơi, xin dừng lại ở đây để mà Tâm xin hỏi Trang một chút xíu là Trang nói là Trang có dịp nói chuyện với anh Nhân Nguyễn và interview ảnh một chút xíu, thì Tâm thấy là những cái bức tranh này đó thì có những cái màu nó rất là rực rỡ. Thì xin Trang đưa cái ý nghĩ của ảnh khi mà ảnh dùng những cái màu này hả Trang? Trang cũng có hỏi anh câu đó. Trang hỏi là anh ơi, tại sao khi mà mình vẽ diễn tả lại cái thảm họa của Haiti như vậy mà mình lại dùng những cái màu quá là tươi tắn như vậy anh? Thì anh có nói là tại vì cái đó là một cái chuyện rất là đau thương và đau buồn rồi, anh không có muốn dùng những cái màu nó buồn thảm nữa mà hãy dùng cái màu vui tươi. Mà một cái lý do nữa mà anh chọn những cái màu này là, thưa quý vị, là trước khi cái trận động đất xảy ra thì anh Nhân có đi thăm một cái mall mà ở Jacksonville, Florida. Thì ở cái mall đó nó có một cái fountain, một cái thác nước, mà ở sau cái thác nước đó là có những cái bóng đèn màu sắc sặc sỡ. Và anh khi mà ngồi đó và nhìn cái thác nước đó với những cái phản chiếu của những cái ánh sáng của cái đèn đó thì ảnh có một cái nguồn cảm hứng, và ảnh muốn làm một cái project, một cái collection về những cái màu sắc như vậy. Thì sau đó trận động đất Haiti xảy ra thì anh đã dùng cái cảm hứng từ cái thác nước đó và cộng thêm cái cảm xúc của anh về cái trận động đất đó, và anh tạo ra 12 bức tranh đó Tâm. Và cái bức tranh thứ 5 tên là The Haitian Spirit, chúng tôi tạm dịch là vong hồn người Haiti. Bức tranh thứ 6 tên là Nothingness, tức là hư vô. Bức tranh thứ 7 là Die in His Arms, tức là chết trong vòng tay của anh. Bức tranh thứ 8 là Healing Touch, tức là chữa lành vết thương. Thì Đăng Tâm nghĩ thì bây giờ bên Haiti họ vẫn còn đương review lại cái country của họ Trang ha. Thì những cái bức tranh này nó thực sự nó là một cái process. Đăng Tâm thấy trong giống như một cái người mà khi mà nhìn đi qua một cái thảm họa như vậy thì không những là anh chưa từng qua cái thảm họa, nhưng mà khi mà anh nhìn thấy như vậy là anh có thể feel giùm người ta, con người anh rất là sensitive đây nè. Tâm hồn nghệ sĩ đó quý vị. Nghệ sĩ đó, yeah.
Nhưng mà Trang ơi, khi mà anh có một cái ý tưởng như vậy á, anh vẽ những bức tranh như vậy thì anh có vẽ một cái outline ra không, hay là anh chỉ có cái ý nghĩ trong đầu rồi anh vẽ liền hả Trang hả? Thì anh có nói là có một số bức tranh ảnh có vẽ outline ra, và một số bức tranh là ảnh tự nhiên ảnh cảm xúc lên được ảnh vẽ ra. Và ảnh nói là nhiều khi mình vẽ ra cái bức tranh, cái outline đó, mình không có nó giống như là nó bó buộc mình vào cái outline nó rồi, là những vẽ sẵn những cái đường, những cái tâm, những cái hình đó, thì nó làm cho mình là mình phải bó buộc là mình phải vẽ như vậy rồi. Mà sometimes khi mà mình bắt đầu vẽ một bức tranh đó, mà mình cứ để cái cảm xúc mình tuôn trào và mình cứ vẽ, thì nhiều khi cái bức tranh nó lại nó trở thành một cái bức tranh rất là đẹp. Và cái bức tranh thứ 9 có tên gọi là Aftermath, tức là hậu quả. Bức tranh thứ 10 là Save Haiti, là giải cứu Haiti. Bức tranh thứ 11 tên là My Sacrifice, tức là sự hy sinh của tôi. Và bức tranh thứ 12 là Crucial Moment, tức là giờ khắc quyết định. Tức là Nhân Tâm nghĩ chắc lúc đó là cái thời điểm mà cái trận động đất nó xảy ra, phải không Trang? Khi mà anh nhìn như vậy thì anh vẽ như vậy, anh có cảm giác gì hả Trang? Anh có chia sẻ với Trang cái chuyện đó không? Về Đăng Tâm thì Đăng Tâm nhìn những cái này thì nó rất là thực sự Đăng Tâm không có hiểu về art nhiều, nhưng mà nhìn những cái bức tranh này á, nó vừa buồn nhưng mà nó vừa có một cái sự hy vọng gì trong đó, phải không Trang? Thì giống như anh cũng có anh Nhân Nguyễn anh có chia sẻ với Trang là ảnh và anh ta mỗi lần vẽ một bức tranh là mỗi lần cái cảm xúc nó khác nhau. Và sau khi vẽ xong bức tranh đó thì anh nhìn bức tranh và đặt tên cho bức tranh đó sau. Tức là anh vẽ trước rồi anh mới đặt trên bức tranh. Tức là bây giờ đúng là cái người đi theo cái cảm xúc hả Trang? Chứ không phải là mình đã có một cái ý nghĩ trước rồi mình mới vẽ. Tức là anh đi theo cái cảm xúc của mình, rồi khi đó anh nhìn lại bức tranh thì anh mới đặt tên cho những cái bức tranh. Vâng, thưa quý vị, và Trang cũng có hỏi là anh ơi, như vậy ở Việt Nam mình cũng có những cái disaster, nature disaster giống như lũ lụt miền Trung, những cái cảnh cũng đau thương lắm, thì anh có nghĩ là anh cũng muốn tạo ra một cái collection về Việt Nam không? Thì anh có nói là anh cũng có thấy qua và anh cũng rất là đau buồn. Thì anh cũng đang trong tương lai tới thì anh có thể tạo ra một cái collection về Việt Nam thân yêu của chúng mình. Và cũng trong cái ý tưởng đó thì Trang lấy những cái bức tranh của anh Nhân Nguyễn để mà Trang ngứa ngáy nghề nghiệp một chút xíu, trang trí cho một cái căn phòng. Thì anh khi mà anh Nhân Nguyễn anh thấy như vậy anh cũng làm một cái nữa, phải không Trang? Cho nên Đăng Tâm rất là thích hai cái người này. Hai người này làm cho một cái căn phòng nó so boring vậy đó, bây giờ nó trở thành nó sáng rực lên. Thì quý vị có thể xem trên màn ảnh và Trang có thể giới thiệu chút xíu về cái design của mình. Vâng, quý vị, cái bức tranh, cái bức tấm ảnh mà chụp cái phòng trước khi mà mình được thiết kế đó, thì before cái before picture đó, quý vị thấy là căn phòng thì rất là plain, rất là trống trải, chỉ có ba bức tường trắng hay Đăng Tâm, có một cái ghế và một cái tivi. Và anh Nhân Nguyễn đã đưa thiết kế của anh đã chọn ra một số tấm hình, bức tranh mà anh đã vẽ và anh bỏ vào cái phòng. Thì như quý vị thấy thì anh cũng đã bỏ thêm những cái accessory, những cái trang trí, những cái phụ kiện trang trí rất là màu sặc sỡ, giống như màu hồng, màu vàng, màu xanh. Rồi cái màn cửa sổ cũng là màu cam, màu tím. Đăng Tâm, thì đây là một cái phòng này Đăng Tâm nghĩ là một người ở đây thì như thế nào? Trẻ trung nè, rồi rất là active nữa. Mà một cái con người có, nếu như những cái màu tươi như vậy thì Đăng Tâm nghĩ là rất là có cái gọi là cái hope ha. Lúc nào cũng positive đó quý vị, hy vọng. Đúng rồi, positive và một cái điều tốt hơn. Thì trẻ là nhất, cái màu này rất là trẻ Trang ha. Và Trang cũng như Đăng Tâm nói hồi nãy, Trang cũng ngứa nghề. Ví dụ như Trang cũng thấy những bức tranh của anh Nhân Nguyễn và Trang cũng rất là mê những bức tranh đó. Và Trang cũng đã chọn ra 6 bức tranh mà Trang thích nhất. Và Trang đã thiết kế cho cái căn phòng này thì như quý vị thấy trên màn ảnh đó, Trang group nó lại 6 bức tranh.
thành một cái bức tranh khổng lồ ở trong cái phòng, để ngay cái sofa đó phải không? Để ngay trên sofa. Và Trang cũng làm cho cái tường kế bên nó, Trang có bỏ cái wallpaper làm cho nó có những, và nó có những cái màu sắc của bức tranh nữa Đăng Tâm. Thì cho nên nó complement cái bức tranh. Và đặt hai cái kiến màu trắng hai bên để nó balance cái cửa sổ. Để Đăng Tâm chụp tấm hình nhà Đăng Tâm rồi cho Trang bỏ mấy bức tranh này vô coi là nó đẹp như thế nào ha. Chắc chắn là đẹp, và từ vì cái những bức tranh mà anh Nhân Nguyễn này đã vẽ thì nó có rất là nhiều màu sắc, cho nên là nó sẽ đi với tất cả các tông màu ở trong nhà quý vị. Dạ. Cảm ơn Trang rất nhiều, và cũng cảm ơn anh Nhân Nguyễn đã cho cơ hội để Trang và Đăng Tâm giới thiệu những cái bức tranh của anh tới quý vị khán thính giả. Thì thực sự nếu như mà Trang không đưa ra thì Đăng Tâm cũng không biết, và Đăng Tâm cũng tin rằng là rất là nhiều người Việt của chúng ta cũng chưa có được biết tới anh. Thì rất là cảm ơn anh đã cho tụi này có cơ hội như vậy. Và cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình DecorTivi của chúng tôi tuần này. Xin hẹn gặp lại quý vị vào lần sau. Cảm ơn quý vị rất nhiều, và giống như hồi đầu chương trình Nhân cũng có nói là quý vị nếu muốn coi lại chương trình lần này thì quý vị có thể lên trang mạng của chương trình là www.decortv.com, và cũng trên Facebook và YouTube thì quý vị cũng có thể coi lại được những chương trình trước. Và xin quý vị hãy để lại những cái thắc mắc hay ý kiến gì để mà cho chị em chúng tôi có học hỏi thêm và tạo ra được những cái chương trình hay hơn về sau. Đúng rồi, cảm ơn Trang và cảm ơn quý vị. Cảm ơn quý vị. Chào quý vị.